Mình xin chào tất cả các bạn nhé. Thì chuyên mục trưa nay ăn gì, hôm nay mình sẽ cho con Bách Thanh của mình ăn một miếng thịt to tướng như này. Úi xổi ôi, bình tĩnh thôi. Khả năng miếng thịt to quá hắn ta không mang được các bạn ạ. À vẫn lên được, vẫn lên được. Nào bay lên kia để mắc vào cái chỗ tao làm cho mày ăn đấy. Rồi rồi, treo vào đấy, treo vào đấy, mắc vào đấy. Các bạn nhìn thấy không, mình đã làm cho hắn một cái chỗ để mắc mồi vào đấy, để gài con mồi ấy. Thì tí các bạn đi mắc đó đó đó, mắc vào siêu phết rồi. Nặng quá, cái cổ hơi bé không mắc lên được. Kêu gì mày êm nhỉ, ăn đi. Kêu gì nữa, ăn đi ăn đi.